Xin chào các bạn nhé. Hôm nay mình đi quay video về con tàu đẩy các bạn này, xà lan, con xà lan. Đây, mình xuống chiêm cho các bạn xem con tàu siêu to khổng lồ. Đây, con tàu một boong nó được khoảng 600 khối các bạn ạ. Đây con Kiki bắn nhanh. Giả cái búa anh ơi. Qua đào đúng đất kia lên lại thấy cái búa của mình ở dưới đấy, cái ô bu. Vâng. Các bạn tham quan con tàu 600 khối. Tàu đẩy 600 khối. Không, đây đang quay video cho các bạn xem con tàu siêu to khổng lồ. Đây là đầu máy các bạn này. Con máy này công suất bao nhiêu mã lực nhỉ anh nhỉ? 100 bao nhiêu? Chú nhỉ? 100 bao nhiêu mã lực ấy nhỉ? Bao nhiêu cơ? Vâng. Đây 192 mã lực các bạn nhìn máy tàu to khổng lồ luôn. Đây sẽ xuống tận nơi tham quan xem động cơ. Đây, turbo các bạn này. Đây là máy. Giờ các bác tàu đang nấu cơm ăn. Sẽ tham quan cabin. Đầy đủ tivi, thiết bị tivi, tủ lạnh, rượu. Trên đây nuôi cả ki đó các bạn, nuôi cả chó luôn. Chó rất hăng. Đây các bạn nhìn boong tàu ấy. Bắn ra kìa. Điệp về rồi hả chú? Ngủ á? Cái này có đi qua mấy giờ kéo con này về hả chú? Có vào được tận nơi không? Chẳng vào tận nơi, nước to mới vào được chứ. Không bơi ra à? Không bơi, không bơi ra. Đây là máy phát điện này các bạn ơi. Bếp nấu ăn. Không hút nước làm gì anh? Nước á? Hay là bơm? Bơm. Vừa tháo ra. Đây đang ở trên đây là con kéo chung con máy 300. Máy xúc Komatsu 300/6. Này con này chưa xúc thạt các bạn ạ. Gầu gíp. Đây là máy xúc Komatsu 300/6. Lắp gầu gíp các bạn. Đây. Đấy, chúng ta sẽ quay lên boong tàu chúng ta xem khoang chứa hàng của tàu các bạn nhé. Đây, ta sẽ vào xem boong tàu. Có cả giường ngủ, giường chiếu, ngủ ăn ngủ tại chỗ luôn. Đây, các bạn thấy không được sạch sẽ lắm các bạn ạ, khá bẩn, là khá bảnh.
Giờ sẽ đi xem khoang hàng các bạn. Nó đi một vòng xem khoang hàng. Này, các bạn nhìn thấy khoang chứa hàng đó này. Nó đi thử các bạn xem. Đây là những lắp phun hơi các bạn ạ. Đây là những cọc leo. Đây. Đây là những lỗ khoang thông hơi này. Nếu nước nó vào thì có thể dùng máy bơm để bơm nước ra các bạn, tránh chìm. Đây, mở ra cho nó thoát hơi, thoát nước. Đây có hai ngư dân đang đánh cá đây. Đây, khoang cái hàng các bạn nhìn này, đi rất xa rồi, siêu to khổng lồ. Cái này mà chở đầy tải nó rơi khoảng tầm 600 khối các bạn. Một con, hai con là 1.200. Có được nhiều không anh? Đấy các bạn nhìn thấy gặp hai ngư dân đang đánh cá. Đi thử một vòng quanh một cái boong dầu siêu to, siêu khổng lồ. Cái này những cái khoang nó có riêng biệt không hay là nó tất cả dưới này nó là một cái đâu? Nó không ngăn. Không ngăn. Đôi phần giữa nó là thành 6 ô. Thành 6 ô. Thế nó thấy vững rồi chứ không thì nó có bộc bình. Cũng chả bao giờ mấy khi chở đầy hết tràn. Dạ. Nhưng mà chở nếu mà tính cao lên là được đấy. Thì bọn chú chở này tính ra tấn là 400 tấn một phao rồi đấy. Tính tấn 400 tấn một phao nếu chở than đấy chứ. Thì than này nhiều khi là cũng chỉ 1,1, 1,2 thôi thì phải hơn 300 khối, 350, 360. Vậy. Cát sỏi thì nó nặng thì không được thôi chứ. Hai cái này nó cũng có cái máy gì chứ hả chú? Có máy gì không? Tời. Đây chỉ là cái tời thôi hả? Đây tời neo thôi. Vâng. Nó làm con này nó làm con này nó kẹp vào cái tàu kia nó chắc cối nó làm nó dễ nhỉ. Nó chắc nó không bập bềnh. Trước cháu làm cái phao kia mấy cái tàu bé bé cái ui giời mẹ nó giật nó. Đúng rồi, trước kéo.
Trước này mà đứng cái cẩu này mà đứng trên những cái phao ghép ấy thì nó bập bênh lắm. Cháu đứng từ trước cháu làm mấy cái con Thượng này. con hồng thượng ấy, mới lại cái phao này, mấy cái tàu đấy, ui giời trời, nhỏ nó ghẹp nó giật Mà khó làm lắm. nó bập bênh lắm. Cái phao kia nó to, phao của mình vừa rồi cái phao kia to. Nó to mẹ, nó vào cái này nó cũng không bị ấy mấy. Nó không chành mấy. Cái này nó cũng không chành mấy. Phao như thế nó vững lắm. Phao cao. Bây giờ vẫn vứt ở trên kia, trên lơi trên kia. Vâng, vẫn vứt trên đấy. Ông bánh thì ông lại rút rồi hả? Phán rồi, không phán rồi. À thế à? Ai đi làm mà phải tìm người làm đi cái mức rồi. Có rồi. Có thằng ngầu nhưng mà nó chưa làm ấy, cháu chưa gọi trai. Làm được thì mới làm. Vâng. Tàu, con tàu đẩy này là nó công suất động của nó là bao nhiêu chú? 192 CV. 192 à? Nó gần bằng con máy xúc kìa. Mã lực gần bằng máy xúc. Cái kia 200 đấy à? 200. Đấy, đấy là CV. Đây là đẩy, thế dưới nước nó đẩy khủng khiếp lắm nhỉ? Nó phải đẩy cỡ 1.500 tấn. Kinh nhỉ? Đấy. Dưới nước nó đẩy được 800 nó phải đẩy 4 phao này. đẩy phát 4 phao được à? Đầy tải. Tất nhiên là nó đi chậm, nó chỉ mấy cây một giờ thôi. Nó chỉ đi tải, nó đi Khủng. Xem cái động cơ này. Đây động cơ đây phải không chú? Đấy, bạn xem động cơ này. Máy tàu to kinh khủng. Bếp à? Cái máy lỗ bé tí này là cái gì ấy chú? Là phát điện à? Vâng. Cái điện kéo xuống cái là điện sinh hoạt đấy hả? Điện này. Dạ. Mấy cái điện này ở trên đây nó cũng yếu mà, nó không làm được cái gì, nó chỉ sinh hoạt thôi. Điện lưới ở đây cả dây ở ngay đấy có hàn được không? Điện chúng nó cũng yếu rồi. Con tàu 300 tấn. Đâu. Rồi. Tham quan một vòng cái tàu các bạn này. Tàu cát. Đấy, siêu to khổng lồ luôn. Hai phao, mỗi phao đầy tải là khoảng 300 tấn các bạn. Hai cái này thì đầy tải là khoảng 600 tấn. Phao này là của Đông Bắc hả chú? Mua lại đây chứ không phải là của Đông Bắc à? Đông Bắc đây mà không phải Đông Bắc bộ đội. À, không phải Đông Bắc bộ đội à? Đây là nó là tập đoàn Đông Bắc Hạ Long. Của tư nhân. Tưởng Đông Bắc hẳn Đông Bắc quân đội. Không phải. Đây là không
phải là Đông Bắc Quân đội mà đây là một cái tập đoàn kinh tế Đông Bắc Hạ Long. Chó này có bao giờ con bé này có bao giờ rơi xuống biển không chú? Có chứ.